Năm 2007, tiến sĩ Demis Hassabis là một nhà thần kinh học 34 tuổi. Ông bước vào một bữa tiệc cocktail tại ngôi nhà của Peter Thiel ở San Francisco. Ông nhận ra mình đã đào trúng mỏ vàng. Trong phòng khách của Peter Thiel có một bàn cờ vua, và Hassabis lại từng là kỳ thủ xuất sắc thứ 2 trên thế giới ở lứa tuổi 14. Nhưng điều này không phải là ngẫu nhiên. Tôi đã chuẩn bị cho cuộc gặp đó trong 1 năm. Hassabis nói, tôi nghĩ đó sẽ là điểm nhấn độc đáo của tôi. Thiel yêu cờ vua, thứ mà tôi giỏi nhất. Khi đó, tiến sĩ Hassabis cùng 2 đồng nghiệp ở Anh đang tìm nguồn tài trợ để bắt đầu xây dựng trí thông minh nhân tạo tổng hợp AGI, một cỗ máy có thể làm bất cứ điều gì mà bộ não có thể làm. Tại thời điểm đó, rất ít ai quan tâm đến AI, bởi sau nửa thế kỷ nghiên cứu, lĩnh vực trí tuệ nhân tạo đã thất bại trong việc cung cấp thứ gì đó giống với não người. Từ năm 1956, hội nghị Dartmouth chính thức đầu tiên về AI, nơi các nhà khoa học tập trung thảo luận về khả năng tạo ra trí thông minh nhân tạo. Và từ đó cho tới bây giờ, không có nhiều tiến triển xảy ra. Dù vậy, một số nhà khoa học và nhà tư tưởng đã chú ý tìm cách khắc phục nhược điểm của AI. Nhiều người, giống như 3 chàng trai trẻ đến từ nước Anh này, đã có mối liên hệ với Yuskowski, một triết gia về Internet và là một nhà nghiên cứu tự học về AI. Ông Yuskowski là nhà lãnh đạo của một cộng đồng, gồm những người tự gọi mình là những người theo chủ nghĩa duy lý, hoặc những năm sau này là những người theo chủ thuyết vị tha hiệu quả. Họ tin rằng AI có thể tìm ra cách chữa ung thư hoặc giải quyết các vấn đề như là biến đổi khí hậu, nhưng mà cũng rất là lo lắng AI có thể làm những việc mà người ta không muốn chúng làm. Những người theo chủ nghĩa duy lý lập luận rằng nếu máy móc có thể trở nên thông minh hơn con người thì máy móc có thể tấn công người tạo ra chúng và khiến cho nhân loại tuyệt chủng. Khi đó, Peter Thiel đã trở nên vô cùng giàu có nhờ khoản đầu tư sớm vào Facebook, và nhờ làm việc với Elon Musk trong những ngày đầu của PayPal. Ông ta vốn bị mê hoặc bởi ý tưởng điểm kỳ dị công nghệ, The Singularity, là một câu chuyện khoa học mô tả thời điểm mà công nghệ thông minh không còn dưới sự kiểm soát của con người nữa. Vậy điểm kỳ dị công nghệ là gì? Đây là một thời điểm giả định trong tương lai khi sự phát triển của công nghệ trở nên không thể kiểm soát và không thể đảo ngược, dẫn đến những cái thay đổi không thể lường trước với nền văn minh nhân loại. Khi đó AI ngày càng trở nên thông minh và có khả năng tự học hỏi. AI có thể tự phát triển và tự cải tiến bản thân và dẫn đến sự bùng nổ trí thông minh nhân tạo. Điều này có thể dẫn đến những cái thay đổi tích cực về mặt giải quyết các vấn đề toàn cầu mà con người hiện nay không thể giải quyết được, như là đói nghèo, bệnh tật và nâng cao chất lượng cuộc sống. Nhưng ngược lại, nó có thể dẫn đến những nguy cơ như AI vượt tầm kiểm soát của con người và dẫn đến sự diệt vong của nhân loại. Quay lại Yuskowski, nhận được nguồn tài trợ từ Peter Thiel, ông ta đã mở rộng phòng thí nghiệm AI của mình và tổ chức một hội nghị thường niên về điểm kỳ dị. Vài năm trước đây, một trong 2 đồng nghiệp của tiến sĩ Hassabis đã gặp ông Yuskowski và nhờ ông ta giúp họ có được bài phát biểu tại hội nghị của Peter Thiel, và ông ta hứa rằng họ sẽ được mời đến bữa tiệc của tỷ phú này. Khi mà Yuskowski giới thiệu Hassabis với Peter Thiel, tiến sĩ Hassabis cho rằng rất nhiều người trong bữa tiệc sẽ cố gắng vòi tiền của chủ nhà, của một vị tỷ phú ưa thích công nghệ như ông, và muốn làm điều khác lạ, muốn làm điều khác đi. Peter Thiel không gặp Hassabis tại nhà mà ông muốn gặp ở một nơi khác. Sợ rằng mình sắp vụt khỏi tay cơ hội này, Hassabis nhờ Yuskowski nói với Thiel rằng có một xung đột sâu sắc về cách hiểu giữa con tượng và con mã, rằng 2 quân cờ này có giá trị như nhau, nhưng chỉ có những người chơi cờ giỏi nhất mới hiểu rằng sức mạnh của chúng rất khác nhau. Cách nói này lập tức hút hồn Peter Thiel, là một kẻ đam mê cờ vua. Bị quyến rũ, ông mời cả nhóm quay lại vào ngày hôm sau và tụ tập trong bếp. Vị chủ nhà vừa hoàn tất bài tập thể dục buổi sáng và vẫn đang nhễ nhại mồ hôi trong bộ đồ thể thao. Một quản gia đưa cho ông một lon Coca Diet. Cả 3 người trình bày về ý tưởng đầu tư, và ngay sau đó Peter Thiel với công ty đầu tư mạo hiểm Founder Fund của ông đã đầu tư hơn 2 triệu đô la vào công ty khởi nghiệp DeepMind của Hassabis. Ông là nhà đầu tư lớn đầu tiên của họ. DeepMind, họ đặt tên công ty là DeepMind, ám chỉ học sâu, một cách để hệ thống AI học các kỹ năng bằng cách phân tích một lượng lớn dữ liệu, sử dụng khoa học thần kinh và siêu máy tính Deep Talk trong tiểu thuyết khoa học viễn tưởng The Hitchhiker Guide to the Galaxy, đường tới thiên hà của Hitchhiker. Vào mùa thu năm 2010, họ đã chế tạo được cỗ máy mà mình mơ ước bấy lâu. Họ hoàn toàn tin rằng vì hiểu rõ những rủi ro và nguy hiểm của AI nên họ càng cần phải phát triển và càng phải hiểu nó rõ hơn để bảo vệ thế giới. Tôi không xem đây là một quan điểm gây mâu thuẫn. Suleiman, một trong 3 người sáng lập DeepMind, cho biết có những lợi ích to lớn đến từ những công nghệ này. Mục tiêu không phải là loại bỏ chúng hay kìm hãm sự phát triển của chúng, mà là để giảm thiểu và kiểm soát những nhược điểm của chúng. Sau khi thuyết phục được Peter Thiel, tiến sĩ Hassabis tìm cách tiếp cận Elon Musk. Khoảng 2 năm sau, họ gặp nhau tại một hội nghị do quỹ đầu tư Founder Fund của Peter Thiel tổ chức. Quỹ này cũng đồng thời rót tiền vào công ty SpaceX của Elon Musk. Tiến sĩ Hassabis đã thu xếp được một chuyến tham quan trụ sở của SpaceX, và sau đó thì ăn trưa với Elon Musk và trò chuyện trong căng tin với vỏ tên lửa treo trên trần nhà. Elon Musk giải thích rằng ông có kế hoạch đưa người lên sao Hỏa để thoát khỏi cảnh quá đông dân số và những mối nguy hiểm khác trên trái đất trong tương lai.
Tiến sĩ Hassabis trả lời rằng kế hoạch sẽ thành công, miễn là những cỗ máy siêu thông minh cũng không bám theo sau đó và tiêu diệt toàn bộ loài người trên sao Hỏa. Elon Musk không nói lên lời, và anh ta chưa bao giờ nghĩ đến mối nguy hiểm như thế. Elon Musk ngay sau đó đã đầu tư vào DeepMind cùng với Peter Thiel để tiến gần hơn với việc kiểm soát và tạo ra công nghệ này. AI nhận biết đồ vật. Vào mùa thu năm 2012, ở một nơi khác, Geoffrey Hinton, giáo sư 64 tuổi tại Đại học Toronto, cùng với 2 nghiên cứu sinh của mình đã xuất bản một công trình nghiên cứu để cho cả thế giới thấy AI có thể làm gì. Họ đã đào tạo một mạng lưới thần kinh nhân tạo để cho nó có thể tự nhận biết các đồ vật thông thường như là hoa, chó hay là xe hơi. Cả giới khoa học rất ngạc nhiên trước độ chính xác của công nghệ do tiến sĩ Hinton và học trò của ông ấy xây dựng. Một trong những người rất quan tâm là Yu Kai, một nhà nghiên cứu AI. Ông đã gặp tiến sĩ Hinton tại một hội nghị nghiên cứu và ngay sau đó ông ta bắt đầu làm việc cho Baidu, một công ty internet khổng lồ của Trung Quốc. Baidu đã đề nghị trả 12 triệu đô la để tiến sĩ Hinton và các sinh viên của ông gia nhập Baidu ở Bắc Kinh. Tiến sĩ Hinton đã từ chối đề nghị của Baidu, nhưng số tiền 12 triệu đô đã thu hút sự chú ý của ông. Nhà khoa học nhập cư người Anh này được đào tạo ở Cambridge đã dành phần lớn sự nghiệp trong thế giới học thuật, ngoại trừ thỉnh thoảng ông làm việc cho Microsoft và Google. Ông không quá ham mê tiền bạc, nhưng không may là ông có một đứa con bị dị tật thần kinh và số tiền đó có thể đảm bảo về mặt tài chính cho gia đình ông. Tiến sĩ Hinton chia sẻ, chúng tôi không biết mình đáng giá bao nhiêu, nên ông tham khảo ý kiến của luật sư và các chuyên gia khác. Ông đưa ra một kế hoạch. Chúng tôi sẽ tổ chức một cuộc đấu giá và chúng tôi sẽ bán mình. Cuộc đấu giá sẽ được tổ chức tại thời điểm diễn ra một hội nghị về AI ở khách sạn và sòng bạc trên hồ Tahoe. Google, Microsoft, Baidu và các công ty khác bắt đầu hiểu rằng mạng lưới thần kinh là con đường dẫn đến những cỗ máy không chỉ có thể nhìn mà còn có thể nghe, viết, nói và cuối cùng là suy nghĩ. Larry Page, sáng lập của Google, đã thấy công nghệ tương tự tại Google Brain, phòng thí nghiệm AI của Google, và ông nghĩ rằng các nghiên cứu của tiến sĩ George Hinton có thể thúc đẩy công việc của các nhà khoa học tại Google Brain nhanh hơn. Ông đưa cho Alan, phó chủ tịch kỹ thuật cao cấp của Google, một tấm séc trắng để thuê bất kỳ chuyên gia AI nào mà anh ấy cần. Alan và Jeff Dean, người đứng đầu phòng thí nghiệm Google Brain, đã bay tới hồ Tahoe và mời tiến sĩ Hinton cùng các sinh viên của ông đi ăn tối tại một quán thịt bò bên trong khách sạn vào đêm trước cuộc đấu giá. Các chuyên gia từ Google đã trình bày các lý do nên đến làm việc tại Google trong một căn phòng nồng nặc mùi thuốc lá cũ. Hôm sau, tiến sĩ Hinton điều hành cuộc đấu giá từ phòng khách sạn của mình. Ông vẫn còn đau vì vết thương cũ ở lưng nên ông hiếm khi ngồi. Ông lật ngược cái thùng rác đặt lên trên bàn, đặt máy tính xách tay lên trên và theo dõi các cuộc đấu giá trong 2 ngày tới. Google đưa ra đề nghị đầu tiên, rồi sau đó là Microsoft. Những gã khổng lồ trong ngành đã đẩy giá lên 20 triệu đô la và sau đó là 25 triệu đô la. Khi mức giá vượt qua 30 triệu đô la thì Microsoft bỏ cuộc, nhưng lại ngay lập tức tham gia trở lại, bỏ giá ở mức 37 triệu đô la. Tiến sĩ Hinton nhớ lại, chúng tôi thấy cứ như trong phim. Sau đó, Microsoft lại bỏ cuộc lần thứ 2, chỉ còn lại Baidu và Google, và họ đẩy giá lên 42 triệu đô la, 43 triệu đô la và cuối cùng là 44 triệu đô la. Tiến sĩ Hinton và các sinh viên của ông đã dừng cuộc đấu giá. Giá còn có thể tăng nữa, nhưng họ muốn làm việc cho Google và số tiền thì thật đáng kinh ngạc. Không thể nhầm lẫn vào đâu được. Đây là một dấu hiệu cho thấy các công ty lắm tiền nhiều của đã quyết tâm mua bằng được những nhà nghiên cứu AI tài năng nhất. Và lần này Google đã thắng cuộc. Geoffrey Hinton được coi là cha đỡ đầu của ngành AI vì những đóng góp quan trọng của ông trong lĩnh vực này. Sau đó, ông đã nhận giải thưởng Turing 2018. Giải thưởng này giống như Nobel tin học cho nghiên cứu đột phá về trí tuệ nhân tạo của mình. Lại là Google và Hội đồng Đạo đức DeepMind. Quay trở lại với DeepMind, sau khi được Elon Musk và Peter Thiel đầu tư với nguồn vốn dồi dào, DeepMind đã thuê thêm các nhà nghiên cứu chuyên về lĩnh vực mạng lưới thần kinh và đưa ra các thuật toán phức tạp được tạo ra nhằm mô phỏng bộ não con người. Mạng lưới thần kinh về cơ bản là một hệ thống thuật toán khổng lồ dành hàng ngày, hàng tuần, thậm chí là hàng tháng để xác định các mẫu trong một lượng lớn dữ liệu kỹ thuật số. Hãy hình dung ra cách bộ não con người hoạt động. Chúng ta chỉ có thể đọc và làm chủ được một lượng thông tin ít ỏi đến từ sách, đến từ video, đến từ kiến thức từ người khác và cuộc sống. Và sau đó chúng ta cố gắng rút ra kết luận dựa trên những trải nghiệm, dựa trên kiến thức này. Còn máy tính thì sao? Máy tính thì không bị giới hạn bởi lượng dữ liệu mà nó muốn hấp thụ. Nó có thể đọc hàng trăm cuốn sách, xem hàng ngàn video liên quan và tổng hợp để đưa ra kết luận của riêng nó dựa trên những lượng dữ liệu khổng lồ vượt xa giới hạn của con người. Kể từ khi được phát triển lần đầu vào thập niên 50 của thế kỷ trước, các hệ thống này có thể tự học cách xử lý các nhiệm vụ được giao. Ví dụ như sau khi phân tích tên và địa chỉ được viết nguệch ngoạc trên hàng trăm phong bì, hệ thống có thể đọc được văn bản viết tay. DeepMind đưa khái niệm này đi xa hơn. Công ty đã xây dựng một hệ thống có thể học cách chơi trò chơi cổ điển của Atari như là Space Invader, Pong và Breakout để thể hiện cho những gì nó có thể làm. Và điều này đã thu hút ánh nhìn của Google, đặc biệt là Larry Page. Vâng, lại là Google.
Ông ta đã nhìn thấy cách DeepMind chơi trò Atari và ông ta muốn chiếm lấy nó. Việc bán lại công ty do mình sáng lập thì không phải là thất bại với tiến sĩ Hassabis. Ông luôn nói với nhân viên của mình rằng DeepMind sẽ vẫn là một công ty độc lập. Ông tin rằng về với đội của Google là cách tốt nhất để đảm bảo công nghệ của họ không trở thành thứ gì đó nguy hiểm. Khi phát triển và sử dụng AI có trách nhiệm với các ông lớn sẽ hiệu quả hơn. Và đặc biệt, khi ông nhìn thấy các ông lớn công nghệ bước vào cuộc đấu giá nhân tài AI với Geoffrey Hinton, Hassabis cho rằng đã đến lúc phải bán mình. Lúc này cả Google và Facebook đều nỗ lực mua lại DeepMind. Thế nhưng tiến sĩ Hassabis và những người đồng sáng lập của ông nhấn mạnh vào hai điều kiện tiên quyết. Thứ nhất là không được sử dụng công nghệ DeepMind cho mục đích quân sự. Và thứ hai, công nghệ AGI là công nghệ trí thông minh nhân tạo phổ quát phải được giám sát bởi một hội đồng độc lập bao gồm các nhà công nghệ và đạo đức. Vậy AGI, trí thông minh tổng quát là cái gì mà Hassabis lo lắng đến như vậy? Đây là một loại trí thông minh nhân tạo có khả năng thực hiện bất kỳ nhiệm vụ trí tuệ nào mà con người có thể làm. Đây được gọi là trí tuệ nhân tạo mạnh hoặc trí tuệ nhân tạo cấp độ con người. Hiện nay những thứ mà chúng ta xem như là nhận diện văn bản, giọng nói, giọng đọc bằng AI gọi là trí thông minh hẹp trong từng lĩnh vực riêng. Còn AGI thì mạnh hơn như thế rất nhiều lần. Ví dụ như AGI có khả năng là hiểu và học hỏi từ bất kỳ thông tin nào, bao gồm là ngôn ngữ, hình ảnh, âm thanh, dữ liệu, có thể giải quyết vấn đề một cách sáng tạo và logic, có thể tự thích ứng với tình huống mới và đưa ra quyết định phù hợp như một con người. Mục tiêu tạo ra AGI là giúp con người giải quyết các vấn đề phức tạp mà con người không làm được, ví dụ như biến đổi khí hậu, đói nghèo, bất cân bằng xã hội. AGI có thể giúp con người hiểu rõ hơn về chính bản thân mình và cả vũ trụ rộng lớn. Khi đó, Google đưa ra mức giá mua là 650 triệu đô la. Mark Zuckerberg của Facebook đưa ra mức chi trả lớn hơn cho những người sáng lập DeepMind, nhưng không đồng ý với các điều kiện tiên quyết về cách sử dụng AI. Và cuối cùng, DeepMind được bán cho Google. Mark Zuckerberg sau đó quyết tâm xây dựng phòng thí nghiệm AI của riêng mình. Ông thuê Jean LeCun, là một nhà khoa học máy tính người Pháp và là người tiên phong thực hiện nghiên cứu AI vận hành nó. Một năm sau cuộc đấu giá của tiến sĩ Hilton, ông Zuckerberg và tiến sĩ LeCun cùng bay tới hồ Tahoe để dự chính cái hội nghị về AI đấy. Trong lúc đi loanh quanh căn phòng ở sòng bạc Hara với đôi chân chỉ đi tất, Zuckerberg đã đích thân phỏng vấn tuyển dụng các nhà nghiên cứu AI hàng đầu. Những người này được đề nghị chi trả hàng triệu đô la dưới dạng tiền lương và cổ phiếu của Facebook. AI từng bị cười nhạo, nhưng bây giờ những người giàu nhất thung lũng Silicon đang chi hàng tỷ đô la để không bị bỏ lại phía sau. Quay lại với Elon Musk, khi rót tiền vào DeepMind, ông đã phá vỡ quy luật bất thành văn của mình là không đầu tư vào bất kỳ công ty nào mà ông không tự mình điều hành. Và sai lầm trong quyết định của Elon Musk đã lộ rõ tại cuộc họp đầu tiên của Hội đồng Đạo đức DeepMind diễn ra vào ngày 14 tháng 8 năm 2015. Hội đồng Đạo đức được thành lập theo yêu cầu của những người sáng lập công ty khởi nghiệp DeepMind để muốn đảm bảo rằng công nghệ của họ không gây hại cho loài người sau khi bán. Các thành viên hội đồng được triệu tập trong một phòng họp ngay bên ngoài văn phòng của Elon Musk tại SpaceX với cửa sổ nhìn ra nhà máy tên lửa của anh ta. Nhưng đó cũng là nơi và thời điểm mà quyền kiểm soát của Elon Musk kết thúc. Khi Google mua lại DeepMind, họ đã mua lại toàn bộ công ty. Elon Musk phải rút lui, Peter Thiel phải rút lui. Về mặt tài chính, họ hưởng lợi, nhưng Elon Musk không vui vẻ chút nào. Cả ba thành viên hội đồng quản trị điều hành của Google đang nắm quyền kiểm soát DeepMind đều có mặt ở đó. Larry Page, Sergey Brin và nhà đầu tư vào Tesla Eric Schmidt, chủ tịch hội đồng quản trị của Google. Trong số những người tham dự khác có Reid Hoffman, một sáng lập viên PayPal, và Toby Ord, một triết gia người Úc đang nghiên cứu về rủi ro hiện sinh. Những người sáng lập DeepMind báo cáo rằng họ đang đẩy mạnh công việc của mình, nhưng họ được biết rằng công nghệ này tiềm ẩn những rủi ro nghiêm trọng. Ông Suleiman, một đồng sáng lập DeepMind, đã có bài thuyết trình mang tên "Kẻ gây rối đang tới". Ông nói với hội đồng rằng AI có thể dẫn đến sự bùng nổ về thông tin sai lệch. Ông lo ngại rằng công nghệ này sẽ thay thế vô số việc làm trong những năm tới. Công chúng sẽ cáo buộc Google cướp mất công ăn việc làm của họ. Ông lập luận rằng khi ấy, Google sẽ cần phải chia sẻ sự giàu có của mình cho hàng triệu người mất việc làm và cung cấp một mức thu nhập cơ bản phổ quát cho họ là UBI. Và Elon Musk thì tỏ ra đồng tình. Vậy mức thu nhập cơ bản phổ quát UBI là gì? Đây là khoản tiền được trao cho tất cả mọi công dân một cách đều đặn, bất kể tình trạng tài chính hay mức độ làm việc của họ như nào. UBI được xem là một giải pháp tiềm năng trong tương lai khi những vấn đề về tự động hóa, về AI, về bất bình đẳng thu nhập tăng lên. Lợi ích của nó là giảm nghèo và giảm bất bình đẳng. UBI, cái mức thu nhập cơ bản phổ quát này, giúp cho mọi người có mức thu nhập tối thiểu để đáp ứng những nhu cầu cơ bản như là ăn mặc, giải trí và sức khỏe. Nó có thể thúc đẩy chi tiêu và tăng trưởng kinh tế, nó có thể cho phép mọi người tự lựa chọn công việc và lối sống phù hợp với họ. Nhưng khá rõ ràng là những vị khách từ Google khi ấy chưa sẵn sàng phân chia lại tài sản của họ. Eric Schmidt thì nghĩ rằng những lo lắng này bị thổi phồng quá mức. Larry Page thì đồng ý với Eric Schmidt, và Larry Page lập luận rằng AI sẽ tạo ra nhiều việc làm, nhiều cơ hội hơn là lấy đi của loài người. AlphaGo. Tiếp tục 8 tháng sau đó,
Tới năm 2016, DeepMind đạt được một bước đột phá khiến cộng đồng AI và cả thế giới phải choáng váng. Một cỗ máy tên là AlphaGo đã đánh bại một trong những tay chơi giỏi nhất thế giới trong môn cờ vây cổ xưa. Trò chơi được phát trực tuyến qua Internet và được 200 triệu người trên toàn cầu theo dõi. Hầu hết các nhà nghiên cứu trước đó cho rằng AI cần thêm 10 năm luyện tập kỹ năng để làm điều đó. Lee Sedol là một trong những người chơi cờ vây giỏi nhất thế giới. Đây là một sự kiện lịch sử, đánh dấu lần đầu tiên AI đánh bại con người trong một trò chơi chiến lược phức tạp. Trận đấu được tổ chức tại Seoul, Hàn Quốc và thu hút sự chú ý của toàn thế giới. AlphaGo sử dụng mạng neuron nhân tạo để phân tích các nước đi và đưa ra chiến lược tối ưu. AlphaGo đã chiến thắng Lee Sedol với tỷ số 4-1 và tiếp tục đánh bại nhiều kỳ thủ cờ vây hàng đầu khác sau đó. Đây là một điều vô cùng bất ngờ vì cờ vây được xem là một trò chơi đòi hỏi sự sáng tạo và khả năng trực giác mà AI không thể so sánh được. Chiến thắng của AlphaGo đã cho thấy tiềm năng của AI trong việc giải quyết các vấn đề phức tạp và vượt quá khả năng của con người. Những người theo chủ nghĩa duy lý, những người theo chủ nghĩa vị tha hiệu quả và những người lo lắng về rủi ro của AI, họ tuyên bố rằng chiến thắng của máy tính đã xác thực nỗi sợ hãi của họ. Đây là một tín hiệu khác cho thấy AI đang tiến bộ nhanh hơn dự báo của nhiều chuyên gia. Victoria, người sẽ sớm gia nhập DeepMind với tư cách là nhà nghiên cứu an toàn AI, đã viết trong một bài đăng trên blog của mình. Những người sáng lập DeepMind thì ngày càng lo lắng về những gì Google sẽ làm với những phát minh của họ. Một năm sau, năm 2017, họ cố gắng tách khỏi công ty. Google tăng lương, tăng thưởng cho những người sáng lập rất nhiều và họ ở lại. Hội đồng đạo đức của Google từ đó đến giờ cũng chưa họp lại phiên thứ hai. Lãnh đạo AI chia rẽ. Trước đó một năm, trước khi AlphaGo đánh bại Lee Sedol năm 2016, thì tháng 7 năm 2015, tỷ phú Elon Musk tổ chức sinh nhật lần thứ 44 của mình bằng một bữa tiệc kéo dài 3 ngày. Vợ ông đứng ra tổ chức tiệc tại một khu resort nổi tiếng bởi rượu vang ngon của California. Tại bữa tiệc chỉ có người thân và bạn bè. Những đứa trẻ chạy đùa quanh khu bất động sản cao cấp ở vùng thung lũng Napa. Bữa tiệc đó đã diễn ra nhiều năm trước khi Twitter trở thành X và Tesla có lãi như ngày nay. Ông Musk và vợ là Riley là nữ diễn viên đóng vai người máy xinh đẹp nhưng nguy hiểm trong bộ phim Westworld của HBO. Họ ở bên nhau một năm trước khi hôn nhân đổ vỡ. Lúc bấy giờ, Larry Page, một vị khách dự tiệc, vẫn còn là tổng giám đốc của Google, và Larry Page đã mua toàn bộ DeepMind trước đó. Khi đó, trí tuệ nhân tạo AI mới chỉ đi vào tiềm thức của cộng đồng một vài năm trước. AI được sử dụng để nhận dạng mèo trên YouTube với độ chính xác chỉ là 16%. AI ngay lập tức trở thành chủ đề trong cuộc trò chuyện của Elon Musk và Larry Page khi họ ngồi cạnh nhau bên đống lửa. Hai vị tỷ phú đã thân thiết với nhau hơn một chục năm và Musk thỉnh thoảng đùa rằng đôi khi ông ngã vật ra bộ ghế sofa của Larry Page sau một đêm chơi điện tử mệt nhoài. Nhưng cuộc trò chuyện tối hôm đó đã nhanh chóng trở thành cuộc tranh cãi về việc liệu AI cuối cùng sẽ nâng cao tiềm lực của con người hay tiêu diệt nhân loại. Và cuộc tranh luận kéo dài đến khi trời se lạnh và trở nên căng thẳng hơn. Một số trong hơn 30 người dự tiệc đã tiến lại gần hơn để lắng nghe. Larry Page, sau hơn một thập kỷ chống chọi với một căn bệnh bất thường ở dây thanh quản, ông thì thầm mô tả tầm nhìn của ông về một xã hội số không tưởng. Larry Page cho rằng trong tương lai, con người sẽ hợp nhất với những cỗ máy có trang bị trí tuệ nhân tạo. Và một ngày nào đó sẽ có nhiều loại trí tuệ nhân tạo cùng tranh đua giành lấy các nguồn tài nguyên và trí tuệ nhân tạo tốt nhất sẽ chiến thắng. Ông Musk nói rằng nếu điều đó xảy ra, nhân loại sẽ bị diệt vong. Những cỗ máy sẽ hủy diệt loài người. Với đôi chút thất vọng, Larry Page khẳng định rằng nên theo đuổi tương lai không tưởng của mình. Và ông Page gọi Elon Musk là một kẻ phân biệt chủng loài, một người theo chủ nghĩa ưu tú loài người. Tức là người có niềm tin rằng loài người sẽ vượt trội hơn tất cả các loài khác và do đó loài người có quyền khai thác, loài người có quyền sử dụng các loài khác cho mục đích của riêng mình. Elon Musk cho rằng lời xúc phạm đó là giọt nước tràn ly. Và nhiều người ở bữa tiệc có vẻ sửng sốt, một số người thì thích thú và coi đó chỉ là một trong những cuộc tranh luận bí truyền thường nổ ra tại thung lũng Silicon. Tuy nhiên, tới 8 năm sau, vào 2023, cuộc tranh cãi giữa hai người đàn ông ấy là lời tiên tri về lĩnh vực AI. Và câu hỏi đặt ra thì vẫn vậy, liệu trí tuệ nhân tạo sẽ nâng cao tiềm lực của loài người hay sẽ phá hủy nhân loại, hay ít nhất là gây ra thiệt hại nghiêm trọng cho con người. Từ đó tạo nên những cuộc tranh luận gay gắt diễn ra giữa những người sáng lập tại thung lũng Silicon, những người dùng chatbot, những học giả, những nhà lập pháp và những nhà quản lý về việc liệu công nghệ này cần được kiểm soát hay cứ kệ cho nó tự do phát triển. Tranh cãi này khiến cho một số người giàu nhất thế giới đối đầu lẫn nhau. Elon Musk, Larry Page, Mark Zuckerberg, nhà đầu tư công nghệ Peter Thiel, Nadella, Sam Altman, tất cả đều ra sức để tranh được một phần trong mảng kinh doanh AI, được kỳ vọng có thể trị giá hàng ngàn tỷ đô la một ngày nào đó, và quyền định hình thế giới AI. Trọng tâm của cuộc đối đầu này là một nghịch lý căng não. Những người tỏ ra lo lắng về AI nhất lại chính là những người quyết tâm nhất để tạo ra AI và làm giàu từ nó.
Họ tự biện minh cho tham vọng của mình bằng một niềm tin mãnh liệt rằng chỉ có họ mới có thể kiểm soát được AI và ngăn chúng nguy hiểm cho trái đất, ngăn chúng nguy hiểm cho loài người. Và sau bữa tiệc hè năm đó, Elon Musk và Lady Page đã ngừng trò chuyện với nhau, tin rằng quan điểm lạc quan của Lady Page về AI là một sai lầm nghiêm trọng, và tức giận vì mất DeepMind vào tay Google. Elon Musk đã xây dựng phòng thí nghiệm AI của riêng mình, OpenAI. Vài tuần sau đó, Elon Musk ăn tối với Sam Altman. Khi đó Sam đang điều hành một vườn ươm công nghệ là Y Combinator và một vài nhà nghiên cứu trong phòng riêng tại khách sạn Rosewood ở Melon Park, California. OpenAI được thành lập vào cuối năm 2015, chỉ vài tháng sau khi Elon Musk gặp Sam Altman tại khách sạn này. Ông Musk bơm tiền vào phòng thí nghiệm của Sam Altman và những người bạn cũ ở PayPal của ông Musk là ông Hoffman và ông Thiel cùng tham gia cùng. Ba người đàn ông và những người khác cam kết đầu tư 1 tỷ đô vào dự án mà Sam Altman sẽ điều hành. Khi đó, Sam Altman mới chỉ 30 tuổi. Để bắt đầu, họ chiêu mộ Ilya Sutskever từ Google. Ông là một trong những sinh viên tốt nghiệp được Google mua trong cuộc đấu giá của tiến sĩ George Hinton 3 năm trước. Nhận hàng trăm triệu đô la từ Elon Musk và từ các nhà đầu tư khác, phòng thí nghiệm này cam kết sẽ bảo vệ thế giới khỏi tầm nhìn của Lady Page. Ban đầu Elon Musk muốn vận hành OpenAI như một tổ chức phi lợi nhuận, thoát khỏi các động cơ kinh tế đang thúc đẩy Google và các tập đoàn khác. Ông Musk đã thay đổi suy nghĩ về cách vận hành nó. Nhưng vào thời điểm 1 năm sau đó, khi Google khiến cộng đồng công nghệ choáng váng với màn trình diễn cờ vây của AlphaGo, ông Musk đã thay đổi suy nghĩ về cách vận hành nó. Elon Musk muốn phát triển OpenAI, phát minh ra thứ gì đó để thu hút trí tưởng tượng của thế giới và thu hẹp khoảng cách với Google, nhưng nó không thể hoàn thành công việc ấy nếu là một tổ chức phi lợi nhuận. Và cuối năm 2017, Elon Musk ấp ủ kế hoạch giành quyền kiểm soát phòng thí nghiệm từ tay Sam Altman và những người sáng lập khác, đồng thời biến nó thành một công ty thương mại hợp tác với Tesla và dựa vào các siêu máy tính mà công ty ô tô đang phát triển. Khi Sam Altman và những người khác phản đối, Elon Musk nói rằng OpenAI cần phải được phát triển nhanh hơn. Một nhà nghiên cứu trong team đã nói rằng Elon Musk thật liều lĩnh, nhưng Elon Musk gọi ông này là một kẻ ngu ngốc và quyết định ra đi, mang theo túi tiền của mình vào tháng 2 năm 2018. Thiếu vị tỷ phú, OpenAI đột nhiên phải tìm nguồn tài chính mới. Sam Altman đã bay tới Sun Valley để dự hội nghị và tình cờ gặp Satya Nadella là CEO của Microsoft. Sam Altman cũng biết giám đốc công nghệ của Microsoft là Kevin Scott. Microsoft mua LinkedIn từ ông Hoffman, thành viên hội đồng quản trị của OpenAI bây giờ. Nadella khi đó bảo Kevin Scott hãy đàm phán với OpenAI. Thỏa thuận đạt được vào năm 2019. Khi đó, Sam Altman và OpenAI đã thành lập một công ty hoạt động vì lợi nhuận, trực thuộc tổ chức phi lợi nhuận ban đầu. Tức là ý kiến của Elon Musk vẫn đúng, nhưng bây giờ Sam Altman lại làm việc với cả Microsoft vì việc này. Họ được đầu tư 1 tỷ đô la mới từ Microsoft và Microsoft đã tìm cách để đưa AI vào dịch vụ điện toán đám mây khổng lồ của mình. Không phải ai trong OpenAI cũng vui vẻ vì mục đích phi lợi nhuận, mục đích giúp ích thế giới ban đầu đã bị thay đổi. Dario, một nhà nghiên cứu trong nhóm cộng đồng vị tha hiệu quả, đã có mặt tại khách sạn Rosewood khi OpenAI ra đời. Tiến sĩ Amodei đang lãnh đạo phòng thí nghiệm nhằm nỗ lực xây dựng một mô hình ngôn ngữ rộng có thể học từ số lượng văn bản kỹ thuật số khổng lồ bằng cách phân tích vô số bài viết trên Wikipedia, sách kỹ thuật số, những bản tin. Mô hình ngôn ngữ rộng có thể tự sáng tác ra văn bản. Nó cũng có thói quen xấu là hay bịa chuyện và nó được gọi là GPT-3 và được công bố vào mùa hè năm 2020. Các nhà nghiên cứu ở OpenAI, ở Google và các công ty khác cho rằng công nghệ cải tiến nhanh chóng này có thể là con đường dẫn đến trí thông minh phổ quát AGI. Nhưng tiến sĩ Amodei không hài lòng về thỏa thuận với Microsoft vì ông cho rằng có vẻ như OpenAI đã đi theo hướng thương mại hóa thực sự, chỉ nhắm vào lợi nhuận thay vì bảo vệ và giúp ích con người. Ông và các nhà nghiên cứu khác đã đến gặp hội đồng quản trị, cố gắng thuyết phục đẩy Sam Altman ra khỏi OpenAI. Sau khi thất bại, cả team này bỏ đi và giống như những người sáng lập DeepMind trước đó, các nhà nghiên cứu này lo ngại rằng những người chủ mới của họ sẽ chạy theo lợi ích thương mại hơn là sự an toàn. Từ năm 2021, một nhóm 15 nhà kỹ sư và nhà khoa học, trong đó được dẫn đầu bởi Dario, đã thành lập một phòng thí nghiệm mới tên là Anthropic. Kế hoạch là xây dựng AI theo cách mà nhóm có lòng vị tha hiệu quả nghĩ tới, là xây dựng AI để bảo vệ con người và phát triển thế giới. Và Anthropic nhận khoản đầu tư 4 tỷ đô từ Amazon và 2 tỷ đô khác từ Google 2 năm sau đó. OpenAI tiếp tục phát triển mạnh mẽ hơn với sự hỗ trợ của Microsoft, kể cả khi nhóm kỹ sư này rời đi. ChatGPT. Sau khi OpenAI nhận thêm 2 tỷ đô la nữa từ Microsoft, Sam Altman và một vị điều hành cấp cao khác là ông Greg Brockman đã tới thăm Bill Gates tại biệt thự rộng lớn của ông ta bên hồ Washington, ngoại ô Seattle. Nhà sáng lập tập đoàn Microsoft không còn tham gia vào công việc hàng ngày của công ty, nhưng vẫn giữ liên lạc thường xuyên với các nhà điều hành. Và bữa tối hôm đó, Bill Gates nói với họ rằng ông không tin các mô hình ngôn ngữ rộng có thể hoạt động được hiệu quả. 5 tháng sau, ngày 24 tháng 8 năm 2022, Sam Altman và Greg Brockman quay lại, mang theo một nhà nghiên cứu OpenAI tên là Chelsea Vos. Cô Vos từng đoạt huy chương Olympic sinh học quốc tế khi còn là học sinh trung học. Satya Nadella và các thành viên điều hành của Microsoft cũng có mặt ở đó.
Và trên máy chiếu tại phòng khách của Bill Gates, nhóm OpenAI đã trình bày một công nghệ có tên là GPT-4. Greg Brockman đã kiểm tra hệ thống bằng một bài kiểm tra sinh học nâng cao có nhiều lựa chọn và sau đó cô Vos sẽ chấm điểm. Câu hỏi đầu tiên liên quan đến các phân tử, phân cực, các nhóm nguyên tử có điện tích dương ở một đầu và đầu kia mang điện tích âm. Hệ thống trả lời đúng và cũng giải thích các lựa chọn của mình. Greg Brockman nói, nó chỉ được đào tạo để đưa ra câu trả lời, bản chất trò chuyện kiểu như tự sinh ra và thật là kỳ diệu. Nói cách khác, công cụ đang làm những việc mà họ thực sự không hề thiết kế nó để làm, mà tự nó làm việc đó. 60 câu hỏi được đưa ra và GPT-4 chỉ sai một câu. Bill Gates ngồi bật dậy trên ghế và há hốc mồm. Năm 1980, ông từng có phản ứng tương tự khi các nhà nghiên cứu cho ông xem giao diện người dùng đồ họa, mà sau này trở thành nền tảng cho máy tính cá nhân hiện đại. Bill Gates nghĩ GPT là một cuộc cách mạng. Tới tháng 10 năm 2022, Microsoft bổ sung công nghệ này vào dịch vụ trực tuyến của mình, bao gồm công cụ tìm kiếm Bing. Và 2 tháng sau, OpenAI phát hành chatbot ChatGPT, hiện được hơn 100 triệu người sử dụng mỗi tuần. OpenAI khi đó đã đánh bại nhóm người theo trường phái lòng vị tha hiệu quả ở Anthropic. Những người đi theo Larry Page tại Google cũng vội vã đưa ra chatbot của riêng họ, Bard, nhưng bị nhiều người cho là đã thua trong cuộc đấu với OpenAI. Và 3 tháng sau khi ChatGPT ra mắt, cổ phiếu Google giảm 11% và chưa thấy Elon Musk ở đâu cả. Nhưng tất cả chỉ mới là sự khởi đầu mà thôi. Nhờ sự xuất hiện của ChatGPT, OpenAI đã thay đổi căn bản ngành công nghệ và cho thế giới thấy rõ hơn những rủi ro cũng như tiềm năng của AI. Vào thời điểm đầu năm 2024, OpenAI đã được định giá hơn 80 tỷ đô la. Elon Musk và Sam Altman cũng không trò chuyện với nhau nữa. Có sự bất đồng, có sự hoài nghi và cái tôi. Những người càng cùng chí hướng thì những bất đồng càng gây tranh cãi. Hãy nhìn giáo phái và các dòng tu mà xem, những cuộc tranh cãi gay gắt nhất là những người quan điểm tương đồng nhất. Sam Altman chia sẻ. Anh ta hàm ý rằng Hồi giáo bị chia ra hai dòng Sunni và Shia đối lập và xung đột sâu sắc tới tận ngày hôm nay. Thiên Chúa giáo thì chia ra Công giáo Roma, Chính thống giáo Đông phương và Tin lành, và Phật giáo thì chia ra Tiểu thừa và Đại thừa. OpenAI cũng không yên bình. Các thành viên nổi loạn trong hội đồng quản trị đã từng cố gắng sa thải Sam Altman vì cho rằng họ không thể tin tưởng ông Sam Altman trong việc xây dựng AI nhằm mang lại lợi ích cho nhân loại. Sam Altman có vẻ quá tập trung vào lợi nhuận, quá tập trung vào thương mại, quá tập trung vào việc biến OpenAI thành công ty lớn nhất và hiệu quả nhất thế giới về AI. Và trong 5 ngày đầy hỗn loạn này, OpenAI có vẻ như sắp tan rã khi hội đồng quản trị đã sa thải Sam Altman và mời anh ta quay trở lại chỉ một ngày sau đó, khi phần lớn nhân viên đe dọa sẽ theo bước Sam Altman rời khỏi OpenAI. Sam Altman muốn OpenAI trở thành công ty dẫn đầu thế giới và muốn phát triển các hệ thống AI mạnh mẽ nhất có thể. Nhưng một số thành viên khác theo tiêu chí ban đầu của OpenAI thì lo ngại về những rủi ro tiềm ẩn của AI quá mạnh mẽ và cần phải kiểm soát nó, và muốn OpenAI hợp tác với các công ty khác để thúc đẩy sự phát triển chung của AI, và Sam Altman lại chiến thắng một lần nữa. Và để hiện thực hóa điều này, Sam Altman đang táo bạo đề xuất một kế hoạch là huy động 7.000 tỷ đô la. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu, 7.000 tỷ đô la. Số tiền này bằng 15 lần GDP của Việt Nam năm 2023, để anh ta có thể thay đổi nhanh chóng ngành phần cứng và cả phần mềm, đặc biệt là các lĩnh vực chip xử lý và các màn hình chuyên dụng cho AI, một lĩnh vực có mức tăng trưởng tiềm năng trong thời gian tới. Anh ta sẽ huy động từ các nhà đầu tư giàu có ở Trung Đông. Họ đang muốn chuyển nguồn tiền dự trữ to lớn của mình từ dầu mỏ sang các lĩnh vực kinh tế mới. Và nếu Sam chỉ thành công một phần nhỏ trong kế hoạch này thì cũng là một bước tiến khủng khiếp nhanh hơn nữa vào thế giới tương lai. Với cá nhân chúng ta, những người như chúng ta, thì đây là danh sách những ngành nghề bị ảnh hưởng nhiều nhất trong tương lai bởi AI. Ví dụ là ngành văn phòng thì 46% công việc sẽ biến mất bởi vì AI. Lý do là những cái việc như là đặt lịch, viết báo cáo, nhập dữ liệu đầu vào sẽ không còn cần thiết nữa và AI sẽ làm toàn bộ những việc này. Hay những việc khác như là pháp lý, tài chính, đầu tư, quản lý, sale và gần như tất cả mọi ngành nghề đều có sự tác động. Và với mức độ tăng trưởng khoảng 7% GDP toàn cầu từ AI mang lại thì có khoảng 300 triệu công việc full time trên toàn cầu sẽ bị mất đi. Nếu chúng ta không chuẩn bị cho việc đó thì sẽ rất vất vả. Và nếu chúng ta không tự bảo vệ chúng ta bởi cái sự thay đổi mới nhanh chóng này thì đấy là một cái điều rất là rủi ro. Để bảo vệ sự an toàn tài chính trong tương lai đó, ta phải chuẩn bị học về các kỹ năng sử dụng AI làm sao để nâng cao năng suất, và đặc biệt là đầu tư càng sớm càng tốt để có một khoản dự trữ tài chính. Và đó chính là cách của Tuấn, một kỹ sư làm tại Google khi đầu tư vào S-Stock cùng Cú. Tuấn nói, em làm việc trực tiếp trong ngành này, em thấy nó thay đổi quá nhanh. Mặc dù lương của em bây giờ cao, nhưng em cũng không chắc chắn rằng trong tương lai công việc của em sẽ tiếp tục ổn định. Em đang phải học thêm rất nhiều và không thể tự mình nghiên cứu hay là đầu tư thị trường chứng khoán được. Chính vì vậy, em đã bỏ một khoản tiền tham gia S-Stock cùng anh Cú. Trong 2 năm vừa rồi, kết quả rất ấn tượng và em rất hài lòng. Mỗi năm đều đạt xấp xỉ 20%. Và bây giờ em yên tâm hoàn toàn cho việc tập trung 100% thời gian để phát triển những cái kỹ năng nghề nghiệp của mình. Và nếu bạn nào quan tâm tới S-Stock như Tuấn thì hãy nhắn tin cho mình theo số điện thoại này.
hoặc inbox cho Cú nha. Ok, quay trở lại với tương lai nào. Tương lai. Tiến sĩ Geoffrey Hinton, một trong những người tiên phong về AI, đã từ chức tại Google để có thể công khai cảnh báo về sự nguy hiểm của công nghệ này. Tới nay ông đã 75 tuổi, ông được coi là cha đỡ đầu của ngành AI vì những đóng góp quan trọng của ông. Ông nhận giải thưởng Turing 2018 giống như Nobel tin học cho nghiên cứu đột phá về trí tuệ nhân tạo của mình. Trả lời New York Times, ông cho biết ông rời Google sau hơn một thập kỷ cống hiến và ông thoải mái nói về những rủi ro của AI. Ông thấy tiếc nuối nhất đời mình là công trình nghiên cứu đạt giải Turing 2018 dẫn tới sự bùng nổ AI hiện nay. Ông tự an ủi mình rằng nếu ông không làm cũng có người khác làm và thật khó để ngăn được những kẻ xấu lợi dụng tiến bộ khoa học công nghệ cho mục đích không tốt. Hinton nói ông hài lòng với công việc quản lý công nghệ tại Google cho tới khi Microsoft tích hợp ChatGPT vào Bing. Việc này đã khiến cho hoạt động kinh doanh cốt lõi của Google bị đe dọa, buộc hãng này phải ban hành Red Code là mã đỏ. Hinton cho rằng sự cạnh tranh khốc liệt với AI có thể không bao giờ dừng lại được nữa. Từ đó, mối nguy cho cả nhân loại là khắp nơi sẽ tràn ngập những hình ảnh, văn bản giả mạo và chúng tinh vi đến mức không ai phân biệt được đâu là giả và đâu là thật. Jeff Dean, người đứng đầu bộ phận nghiên cứu ở Google, đã lên tiếng trấn an dư luận. Chúng tôi cam kết tiếp cận có trách nhiệm với AI. Chúng tôi sẽ không ngừng học hỏi để hiểu về những rủi ro mới và mạnh dạn thay đổi không ngừng. Còn Hinton thì cho rằng mối nguy trước mắt của AI là tạo ra ảnh, video, văn bản giả tràn ngập Internet. Nhưng nguy hiểm hơn là AI đang thay đổi sâu sắc thị trường việc làm. Những công việc lặp đi lặp lại hàng ngày như trợ lý pháp lý, trợ lý cá nhân, dịch giả, dịch thuật, thậm chí là viết báo, vẽ tranh minh họa. AI sẽ lấy đi những công việc này và lấy đi nhiều hơn nữa trong tương lai. Và Hinton cũng lo lắng rằng AI sẽ trở thành mối đe dọa cho cả văn minh nhân loại khi xử lý lượng dữ liệu khổng lồ. Khi chúng bắt đầu tự viết code, tự chạy dòng mã phần mềm của riêng mình, những con robot sát thủ sẽ xuất hiện ngoài đời thực. AI sẽ thông minh hơn con người. Tôi đã sai khi nghĩ rằng phải 30 đến 50 năm nữa AI mới đạt được tiến bộ này. Nhưng giờ đây mọi thứ thay đổi quá nhanh. Ông cũng tin rằng cuộc đua giữa Microsoft, giữa Google, Facebook, Baidu, Amazon và những công ty công nghệ khác sẽ leo thang thành cuộc đua toàn cầu mà không hề có bất kỳ quy định nào. Trong một cuộc trao đổi với CEO của Nvidia, CEO của SoftBank là Masa Son, một người lạc quan vào AI và đã đầu tư 100 tỷ đô vào quỹ Vision Fund tập trung vào AI, đã nói về tính toán các con số. Trước đây chúng ta coi thường máy tính, nhưng máy tính đã làm tốt hơn chúng ta về mặt tính toán với quy mô và thời gian cực nhanh. Về mặt ghi nhớ, trước đây chúng ta dùng sách, chúng ta dùng trí não, nhưng máy tính đã làm tốt hơn chúng ta về mặt ghi nhớ với thời gian và quy mô cực nhanh. Về nhận dạng hình ảnh, âm thanh, ngôn ngữ, trước đây chúng ta nghĩ làm tốt, nhưng bây giờ máy tính đã làm tốt hơn chúng ta về việc nhận dạng hình ảnh, âm thanh, ngôn ngữ với quy mô lớn và thời gian cực nhanh. Về đánh cờ chơi game, máy tính đã vượt chúng ta. Về việc viết các phần mềm để xử lý các vấn đề trong tương lai mà con người không làm được như đói nghèo, bệnh tật, AI sẽ làm tốt hơn chúng ta và sớm vượt chúng ta. Có vẻ như cả hai trường phái lo ngại về AI và lạc quan về AI đều chung một quan điểm: AI sẽ sớm vượt qua loài người về trí thông minh. Vậy còn bạn thì nghĩ sao? Công việc của bạn đang làm cái gì? Liệu có bị đe dọa bởi AI hay không? Hay bạn đang có kế hoạch để ứng dụng AI vào công việc của mình? Cho Cú biết ý kiến của bạn bằng cách comment trong video này nhé. Xin chào, chúc bạn sức khỏe và hẹn gặp lại. Và đừng bỏ qua các kênh của Cú trên mạng xã hội để chúng ta có thể trao đổi với nhau các kinh nghiệm và kiến thức về đầu tư, kinh tế và tài chính nhé.